nghe tiếng còi tàu xuôi ngược bắc nam, nắng vừa lên hương sen thơm ngát, qua chiếc cầu vượt đường mời thanh thang, mênh mang câu hò xôn xao miên vi rằng có thương nhau ngại chi mà nắng gió. Em đưa anh về xứ nghệ cùng em đưa anh về đất mẹ Thanh Chương. Tôi nghe được cái bài hát tên là Nghĩa Tình Thanh Chương thì tôi cảm thấy khi chán chứa cái tình cảm của những người đi xa. Cái tình cảm đó của những người thanh niên xa quê có thể là xa về khoảng cách, nhưng mà họ luôn gần với trong trí nhớ, trong tâm tư, càng khắc khoải càng muốn về. Và có lẽ chính điều đó đã khiến cho bài hát trở nên cảm xúc động và dễ đi vào lòng người hơn. Để em xuống chợ Côn, bát nước chè xanh đong đầy